Xin chào, mình là Vinh Cua và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Gần đây thì phần mềm dựng video Adobe Premiere Pro đang gặp rất nhiều vấn đề khi sử dụng tại Việt Nam. Thế nên là nhiều người đã bắt đầu chuyển hướng sang sử dụng những phần mềm khác có chất lượng tương đương và mức giá thành thì lại tốt hơn. Trong số các phần mềm đó thì có Final Cut Pro của Apple hoạt động trên các dòng máy tính Mac. Về mức giá thì phải nói là cực kỳ dễ chịu với túi tiền người Việt Nam khi mà Apple cung cấp gói phần mềm sáng tạo với tổng 6 phần mềm bao gồm cả Final Cut Pro chỉ với mức giá là 199.000 mỗi tháng. Các phần mềm này có thể thay thế được cho bộ công cụ Adobe, chỉ cần các bạn làm quen lại với cách sử dụng một chút là được. Tuy nhiên với riêng phần mềm Final Cut Pro thì mình thấy nhiều người mới sử dụng thường than phiền là tại sao phần mềm này lại chiếm nhiều dung lượng của máy đến như vậy khi sử dụng. Mình lấy ví dụ là trong máy tính của các bạn đang chứa 50GB video gốc để làm nguyên liệu dựng video. Sau đó các bạn tạo một dự án mới trong Final Cut Pro và kéo thả 50GB video này vào để dựng. Các bạn sẽ nghĩ là ngoài 50GB video trong máy ra thì trong quá trình dựng video ấy, cái dự án Final Cut Pro nó cũng không chiếm quá nhiều dung lượng đâu. Chắc là chỉ thêm vài ghi nữa là cùng, bởi vì các bạn không dùng những cái hiệu ứng phức tạp mà chỉ cắt dựng đơn giản, thêm vài cái text, thêm nhạc thế thôi. Tổng cả video gốc và dự án Final Cut Pro cộng lại chắc khoảng 60GB là căng. Nhưng sau khi chỉnh sửa video vài tiếng thì tự nhiên máy thông báo là sắp hết dung lượng và thủ phạm chính là cái dự án Final Cut Pro. Nó đã chiếm tới tận, mình cứ lấy ví dụ là khoảng 150GB đi. Như vậy là ngoài 50GB video gốc trong máy ra thì dự án lại còn chiếm 150GB nữa, tổng là 200GB chỉ để làm ra một cái video ngắn mà máy lại phải gánh tới tận là 200GB. Mà ở đây mình còn nói là ví dụ đấy, chứ còn thực tế thì con số còn có thể là lớn hơn cơ. Vậy tại sao Final Cut Pro lại chiếm nhiều bộ nhớ đến như vậy? Bản thân mình là một người đã dùng phần mềm này nhiều năm nay, nên trong video này thì mình sẽ giải thích và hướng dẫn các bạn cách để giải quyết chuyện này nhé. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu thôi. Xin phép các bạn vài giây cho quảng cáo. Nếu như các bạn đang có nhu cầu mua những chiếc máy tính Mac như là MacBook, iMac, Mac Mini, Mac Studio thì có thể ghé qua chuỗi đại lý ủy quyền chính hãng của Apple tại Việt Nam là Cellphone S. Với gần 180 cửa hàng trên toàn quốc, các bạn có thể dễ dàng mua sắm những sản phẩm Apple ngay gần nhà mình. Những chiếc máy tính Mac ở đây là hàng chính hãng mới toanh nguyên siêu có bảo hành đầy đủ của Apple. Hiện tại vẫn đang là lựa chọn tuyệt vời để các bạn có thể sử dụng dựng video. Cellphone S còn có chương trình ưu đãi đặc biệt dành cho học sinh sinh viên, nên nếu các bạn có nhu cầu thì hãy tham khảo nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với nội dung chính. Có hai nguyên nhân tạo ra tình trạng chiếm bộ nhớ quá nhiều của Final Cut Pro. Nguyên nhân đầu tiên là tính năng copy lại file gốc. Ví dụ như video gốc các bạn đang để ở thư mục tải về của máy, thì khi các bạn kéo thả nó vào Final Cut Pro, video đó sẽ được copy lại một lần nữa vào thư mục riêng của Final Cut Pro. Về lý thuyết thì tính năng này có mục đích tốt để đề phòng khi các bạn lỡ xóa video gốc đi thì vẫn còn một bản copy nữa, quá trình dựng video sẽ không hề bị ảnh hưởng. Tuy nhiên cái việc mà nhân đôi dung lượng video lên ấy, nó thật sự rất là khó chấp nhận. Như ví dụ lúc nãy chúng ta có 50GB video gốc ở trong máy đã tốn 50GB rồi nhá. Kéo thả vào Final Cut một cái, tự nhiên nhân đôi lên thành 100GB luôn. Chưa kịp làm gì mà máy đã tốn gấp đôi dung lượng rồi. Cách để chúng ta tắt tính năng này đi, đó là trong Final Cut Pro, các bạn hãy chọn vào dòng Final Cut Pro ở góc trên bên tay trái, rồi chọn tiếp vào mục cài đặt. Trong bảng hiện ra thì các bạn hãy chọn mục nhập dữ liệu. Tại đây thì các bạn hãy tích vào dòng để file ở nguyên vị trí ban đầu. Mặc định thì phần mềm sẽ lựa chọn mục ở bên trên, đó là copy dữ liệu lại một lần nữa vào thư mục lưu trữ riêng của Final Cut Pro, nên chúng ta phải chọn bên dưới nhé. Đến với nguyên nhân thứ hai, đó là tính năng tự động render ngầm. Mình lấy ví dụ là các bạn đang chỉnh sửa ở đoạn video này, khi các bạn thao tác xong và chuyển sang nhấp chuột vào đoạn tiếp theo thì phần mềm sẽ render ngầm toàn bộ đoạn phía trước mà các bạn vừa chỉnh sửa. Mục đích của tính năng này là để khung hình viewer trong phần mềm luôn chạy mượt mà theo từng mốc di chuột của các bạn. Và khi mà các bạn bấm chạy video để xem thì video sẽ xem được ngay mà không hề giật lag hay là phải chờ tải hiệu ứng, dù cho các bạn có nhồi nhét nhiều hiệu ứng phức tạp vào timeline đến thế nào đi nữa. Ngoài ra thì tính năng này còn có một tác dụng khác, đó là khi mà các bạn đã làm xong video, các bạn muốn render ra thì cái thời gian render nó sẽ nhanh hơn, bởi vì về cơ bản là các cái đoạn trong video đã được render ngầm trước rồi, nên là bây giờ phần mềm nó chỉ cần ghép lại thành một phiên bản hoàn chỉnh mà thôi. Nghe thì có vẻ rất là hữu ích và hấp dẫn đúng không? Thế nhưng mà tính năng này chính là nguyên nhân lớn nhất khiến cho cái dung lượng của dự án Final Cut Pro nó có thể tăng lên phi mã và không có điểm dừng. Bởi vì khi dựng video thì chúng ta sẽ liên tục phải đảo qua đảo lại trên timeline. Có khi vài giây trước chúng ta để cái text ở vị trí này đã thấy ưng rồi, nhưng mà vài giây sau chúng ta lại quyết định là kéo cái text sang một vị trí khác. Cứ mỗi lần chúng ta chỉnh sửa như vậy, dù chỉ là một chi tiết nhỏ nhất, thì Final Cut Pro lại tạo ra một bản render mới. Chúng ta càng chỉnh sửa nhiều và càng dựng video lâu thì càng có nhiều bản render được tạo ra. Và các bạn lưu ý là những bản render ngầm cũ sẽ không hề bị xóa đi nhé. Cả bản cũ, cả bản mới đều sẽ được lưu lại ở trong thư mục của Final Cut. Các bạn mà làm dự án càng lâu, chỉnh sửa càng nhiều thì dung lượng nó càng ngày càng tăng lên không có điểm dừng. Thế nên là chúng ta bắt buộc phải tắt cái tính năng này đi. Các bạn cũng đừng lo lắng rằng khi tắt tính năng này đi thì xem video trong quá trình dựng sẽ bị giật lag.
hay là lúc render video sau khi dựng xong sẽ tốn nhiều thời gian. Thật ra thì đối với nhu cầu dựng video đơn giản, không có hiệu ứng 3D phức tạp mà chỉ chỉnh màu này, thêm text 2D này, thêm nhạc này, thêm vài hiệu ứng chuyển cảnh đơn giản thì vốn dĩ playback video đã luôn mượt mà rồi. Dù có bật hay là tắt tính năng render ngầm đi thì cũng không nhận ra sự khác biệt. Còn về chuyện render thì cũng tương tự như vậy. Vốn dĩ những video đơn giản mà chúng ta làm ấy, thời gian render nó đã nhanh rồi, khoảng tầm là vài chục giây hay là 2-3 phút mà thôi. Bật tính năng render ngầm lên ấy thì cũng chẳng nhanh hơn là bao nhiêu, mà đổi lại thì chúng ta hết sạch dung lượng, lúc đấy muốn làm việc cũng chẳng được nữa. Thế mới nói là những tính năng này ấy, nó sẽ chỉ phù hợp với những ai làm những cái dự án rất là lớn, rất là chuyên nghiệp, video phức tạp, nhiều hiệu ứng, và họ cũng phải có những cái cỗ máy Mac với dung lượng rất là lớn thì họ mới cần những cái tính năng này. Còn đối với người thường chúng ta ấy thì tốt nhất là cứ tắt đi. Để tắt tính năng này thì các bạn lại chọn dòng Final Cut Pro ở góc trên bên trái trong phần mềm, chọn tiếp vào mục cài đặt, rồi tiếp đến là mục xem lại. Ở đây các bạn hãy bỏ tích dòng render ngầm đi là được. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ với các bạn về cách để khắc phục tình trạng Final Cut Pro chiếm quá nhiều bộ nhớ trong quá trình sử dụng. Mình mong rằng là với những kiến thức này thì các bạn có thể sử dụng phần mềm này một cách tốt hơn trong thời gian tới. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì hãy để lại cho mình một lượt like và cả một lượt đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra mắt nhiều video hơn nữa nhé. Mình là Vinh Cua, cảm ơn các bạn đã xem đến đây và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.